Mô hình ngôn ngữ lớn mới này đã tạo nên một cơn sốt lớn trong giới công nghệ và là một bước đột phá lớn trong cộng đồng nghiên cứu AI. Chủ nhật tuần trước, trong khi các cuộc nói chuyện về công nghệ bị cấm trong 12 giờ, một nhóm nghiên cứu AI từ Trung Quốc đã phát hành một mô hình ngôn ngữ lớn mới có tên là DeepSeek L1. Như bạn có thể thấy trên màn hình, điểm chuẩn của DeepSeek L1 cho thấy nó hoạt động ở mức tương đương với mô hình O1 của OpenAI về các vấn đề suy luận như toán học, lập trình và suy luận khoa học. Và trong video này, tôi sẽ nói về 3 điểm chính rút ra từ bài báo của họ, bao gồm cách họ sử dụng chuỗi suy nghĩ để mô hình tự đánh giá hiệu suất của nó, cách nó sử dụng học tăng cường thuần túy để mô hình tự hướng dẫn, và cách họ sử dụng trưng cất mô hình để làm cho DeepSeek và các LLM khác dễ tiếp cận hơn với mọi người. Chuỗi suy nghĩ là một kỹ thuật nhắc đơn giản nhưng hiệu quả. Trong đó chúng ta gần như yêu cầu mô hình suy nghĩ thành tiếng, nơi chúng ta thêm vào lời nhắc của mình rằng chúng ta muốn mô hình giải thích từng bước suy luận của nó. Bằng cách đó, nếu mô hình mắc bất kỳ lỗi nào, chúng ta có thể dễ dàng xác định vị trí trong quá trình suy luận của nó bị sai để chúng ta có thể nhắc lại mô hình để không mắc lại lỗi đó. Đây là một ví dụ từ bài báo. Trong đó, nếu bạn đưa cho mô hình một câu hỏi như bài toán này, bạn có thể thấy rằng trong câu trả lời của nó thực sự suy luận và đưa ra các bước để đi đến giải pháp. Nó đã trình bày cách giải. Bạn có thể thấy màu đỏ nó nói, chờ đã, có một khoảnh khắc aha, cũng như hãy đánh giá lại từng bước. Và khi làm như vậy, mô hình sẽ có phản hồi chính xác hơn so với khi bạn chỉ đưa ra phản hồi một mình mà không cần suy luận theo chuỗi suy nghĩ. Cách DeepSeek sử dụng học tăng cường hơi khác so với cách hầu hết các mô hình AI được đào tạo. Chúng ta không đưa cho nó câu hỏi và câu trả lời, chúng ta cứ để nó tự học. Điều này hoàn toàn giống với cách một đứa trẻ học đi lần đầu tiên. Nếu bạn để ý, nếu bạn từng nhìn thấy một đứa trẻ, nó thực sự khá buồn cười. Chúng loạng choạng xung quanh môi trường và có thể bám vào đồ vật khi cố gắng quyết định cách đi. Và khi làm như vậy, chúng đang học cách di chuyển và định vị các khớp của mình để không bị ngã. Và theo cách tương tự, học tăng cường cho phép chúng ta đào tạo một mô hình bằng cách tối ưu hóa chính sách của nó, hay còn gọi là cách mô hình cư xử. Và nó làm như vậy để tối đa hóa phần thưởng. Và khi nó khám phá môi trường của mình theo thời gian, nó sẽ học được những chính sách nào tối đa hóa phần thưởng. Và sau đó, nó có thể đã chọn chính sách ở đây hoặc chính sách ở đây. Ví dụ, nếu bạn đang giải một phương trình như thế này, có 2 hoặc 3 cách khác nhau để giải, nhưng một trong số đó ngắn hơn nhiều so với cách còn lại để giải và do đó có phần thưởng cao hơn nhiều so với cách kia. Và học tăng cường chính xác là cách hầu hết các robot học cách đi và cách xe tự lái của Tesla học cách lái xe qua một thành phố. Và nếu chúng ta xem bài báo và nhìn vào biểu đồ này, chúng ta có thể thấy DeepSeek L1 cải thiện mức độ chính xác khi trả lời các câu hỏi như thế nào nếu chúng ta đào tạo nó theo thời gian. Sử dụng học tăng cường, thay vì nói cho mô hình biết câu trả lời đúng cho một câu hỏi là gì, vì loại dữ liệu đó khá tốn kém để có được. Thay vào đó, chúng ta để nó tự tìm ra trong khi đo lường độ chính xác, mô hình chính xác như thế nào. Bạn có thể thấy trong khi mô hình O1 của OpenAI tĩnh, thì DeepSeek L1 cuối cùng vượt trội hơn mô hình O1 của OpenAI. Và nếu chúng ta để nó đào tạo lâu hơn nữa, có vẻ như nó sẽ hoạt động tốt hơn nữa và đạt gần 90 hoặc thậm chí 100% độ chính xác nếu chúng ta tiếp tục đào tạo nó. Và bạn có thể thấy cách mô hình sử dụng suy luận chuỗi suy nghĩ để cải thiện phản hồi của nó theo thời gian và tự suy ngẫm. Trong học tăng cường, chúng ta không thể nói chính xác cho mô hình biết cách thay đổi chính sách của nó. Vì vậy, đó là lý do tại sao chúng ta sử dụng suy luận chuỗi suy nghĩ để buộc mô hình tự suy ngẫm và đánh giá để thay đổi hành vi của nó để đạt được phần thưởng tối đa. Bằng cách đó, chúng ta có thể đưa ra cho mô hình các động lực đúng bằng cách sử dụng lời nhắc và mô hình có thể đánh giá lại cách nó trả lời phản hồi, cách nó trả lời các câu hỏi và nó có thể làm như vậy với độ chính xác ngày càng tăng. Và phương trình này là chìa khóa đằng sau cách DeepSeek sử dụng học tăng cường để tối ưu hóa chính sách của nó. Nó sử dụng tối ưu hóa chính sách tương đối nhóm để về cơ bản sử dụng phương trình này để tính điểm xem nó đã trả lời một câu hỏi tốt như thế nào mà không cần câu trả lời đúng. Vì vậy, điều này trông rất phức tạp. Tôi sẽ giải thích ngắn gọn những phần quan trọng nhất của nó. Những gì chúng ta làm là chúng ta lấy gần như kỳ vọng về các câu trả lời cũ từ chính sách cũ mà mô hình có. Và hãy nhớ rằng, chính sách Pi, đây là điều quan trọng mà chúng ta đang cố gắng tối ưu hóa với DeepSeek, nơi chúng ta muốn thay đổi chính sách để DeepSeek sau đó có thể đưa ra các câu trả lời tốt hơn và chính xác hơn. Vì vậy, những gì chúng ta làm là chúng ta lấy một giá trị trung bình có trọng số về cách mô hình phản hồi với chính sách cũ của nó, và cách nó sử dụng chính sách cũ để trả lời các câu hỏi so với cách chính sách mới của mô hình cũng trả lời câu hỏi. Và chúng ta cũng nhân nó với một số giá trị tiêu chuẩn hóa. AI về cơ bản đang nói so với phần thưởng trung bình, chính sách mới này tăng phần thưởng tốt như thế nào.
Điều chúng ta cũng muốn làm là chúng ta không muốn chính sách của mô hình thay đổi quá nhiều, vì điều đó có thể gây ra nhiều bất ổn với việc đào tạo mô hình. Nếu bạn nhìn vào hầu hết các biểu đồ và đồ thị học tăng cường, hoặc thậm chí ví dụ về một đứa trẻ sẽ ngã xuống một cách khó lường rất nhiều lần. Và điều chúng ta muốn làm là chúng ta muốn đảm bảo mô hình của mình ổn định nhất có thể. Và chúng ta tránh một tàu lượn siêu tốc của những thay đổi chính sách. Đó là nơi mà việc cắt xén này xuất hiện. Việc cắt xén về cơ bản hạn chế mức độ chính sách của chúng ta có thể thay đổi bằng một trừ epsilon và một cộng epsilon. Và chúng ta cũng chuẩn hóa điều đó. Vì vậy, giá trị trung bình có trọng số về cơ bản là chúng ta có thể thay đổi chính sách của mình nhỏ đến mức nào để tối đa hóa phần thưởng. Chúng ta cũng trừ nó từ một thuật ngữ chính quy hóa gọi là phân kỳ KL. Điều này khá nhiều cũng là một cách khác để chúng ta ổn định quá trình đào tạo mô hình của mình bằng cách đảm bảo nó không thay đổi quá nhiều. Và tóm lại, tất cả những điều này đang cố gắng nói là chúng ta không muốn chính sách của mô hình mình thay đổi quá nhiều. Nhưng chúng ta muốn làm điều đó theo cách mà chúng ta có thể so sánh các câu trả lời cũ của mình với các câu trả lời mới. Và sau đó chúng ta thay đổi chính sách của mình để chúng ta có thể tối đa hóa cuối cùng các thay đổi chính sách. Chúng ta có thể tối đa hóa phần thưởng từ những thay đổi chính sách được giảm thiểu. Có một kiểu tình huống tối đa tối thiểu ở đây. Và đó là những gì nó đang làm ở đây với giá trị trung bình có trọng số. Và vì vậy, kỹ thuật quan trọng thứ ba mà các nhà nghiên cứu DeepSeek sử dụng với mô hình L1 của họ là trưng cất mô hình. Và ý tưởng ở đây là mô hình DeepSeek thực tế có 671 tỷ tham số. Và để chạy điều này, bạn cần ít nhất một card đồ họa trị giá vài nghìn đô la, cũng như một máy tính khá đắt tiền để thực sự chạy toàn bộ mô hình. Vì vậy, để làm cho nó dễ tiếp cận hơn, những gì họ làm là họ lấy LLM lớn hơn, và sau đó họ sử dụng nó để dạy cho một LLM nhỏ hơn cách nó suy luận và cách nó trả lời các câu hỏi. Để LLM nhỏ hơn có thể thực sự hoạt động ở cùng cấp độ với LLM lớn hơn, nhưng ở mức độ kích thước tham số nhỏ hơn, như 7 tỷ tham số. Và trong bài báo, các nhà nghiên cứu DeepSeek đã trưng cất từ mô hình DeepSeek của họ vào Llama 3 cũng như Quen. Và ý tưởng ở đây là giáo viên sử dụng lại suy luận chuỗi suy nghĩ để tạo ra các ví dụ hoặc tạo ra rất nhiều ví dụ về việc trả lời các câu hỏi. Và sau đó những ví dụ đó, nó chỉ đưa trực tiếp cho học sinh như một phần của lời nhắc. Và học sinh được cho là trả lời các câu hỏi với độ chính xác tương tự như mô hình lớn hơn. Và điều này làm cho toàn bộ hệ sinh thái LLM dễ tiếp cận hơn nhiều đối với những người không có nhiều tài nguyên. Và hiểu biết chính là trong bài báo này, họ thấy rằng mô hình học sinh trong quá trình đào tạo học tăng cường thực sự hoạt động tốt hơn mô hình giáo viên một chút. Nhưng nó lại đang làm như vậy với một phần nhỏ bộ nhớ và dung lượng lưu trữ cần thiết để sử dụng nó. Và trong các thử nghiệm từ bài báo, các nhà nghiên cứu thực sự phát hiện ra rằng các mô hình được trưng cất nhỏ hơn này từ DeepSeek, như tôi đã nói, hoạt động tốt hơn các mô hình lớn hơn như GPT-40 và Cloud 3.5 Sonnet trong các tác vụ toán học, lập trình và suy luận khoa học này, như bạn có thể thấy trong bảng dưới đây ngay tại đây. Từ ba điều đó, đó là những khái niệm chính đằng sau cách DeepSeek hoạt động. Và hy vọng bạn thích video này. Và nếu bạn muốn, bạn có thể đọc bài báo trong phần mô tả bên dưới, cũng như tự mình thử nghiệm DeepSeek trên Llama.